Nào các em, chúng ta bước vào bài học mới của ngày hôm nay nhá. Lưu ý là không ai được làm việc riêng trong lớp đâu nhá. Ai vẫn cố tình làm việc riêng trong lớp, cô sẽ mời ra khỏi lớp để tiếp tục làm việc riêng nhá. Lớp trưởng ghi tên tất cả những bạn nào nói chuyện và làm việc riêng trong giờ vào trong sổ đầu bài cho cô nhớ chưa? Chuyện là sự hư cấu, tưởng tượng của nhà văn về đời sống thông qua những biến cố và sự kiện. Sống chết mặt bay là chuyện ngắn thời kỳ đầu, có nhiều đoạn hội thoại của nhân vật. Này, Mi Sói, cậu ăn xôi trong lớp đúng không? Chia cho tớ đi, không tớ mách cô đấy. Cậu không chia cho tớ đúng không? Bạn nào cho cô biết nghệ thuật tương phản thể hiện như thế nào trong chuyện sống chết mặt bay? Có bạn nào muốn ra tay phát biểu ý kiến không nhở? Cô sẽ cộng điểm nhá. Em có ý kiến ạ. Mời bạn Xanh Lanh Chanh. Em thưa cô. Bạn Mi Sói, bạn ấy ăn xôi trong lớp cô ạ. Sao cơ? Cô không tin, cô cứ kiểm tra tay của bạn ấy mà xem. Tay của bạn ấy vẫn còn dính hành phi đấy ạ. Mời bạn Mi Sói đứng dậy. Có đúng như lời bạn Xanh Lanh Chanh vừa nói không? Yêu cầu em xoay tay ra để cô kiểm tra. Đúng là có hành phi thật. Tại sao em lại ăn xôi với hành phi ở trong lớp? Ghi tên bạn Mi Sói vào sổ đầu bài cho cô nhá. Ai bảo nó không chia xôi cho mình, thế là mình mách nó luôn. Cho chết đáng đời. Ai cho cậu mang đồ chơi ở lớp chơi đấy? Đây có phải đồ chơi đâu. Đây là squishy chả đồ chơi. Nhưng mà tớ có chơi đâu, tớ đang làm bài mà. Còn con nào không đưa đây cho tớ một con đi, không tớ mách cô đấy. Thôi, tớ có mỗi một con thôi. Em thưa cô, em có ý kiến ạ. Mời bạn Xanh Lanh Chanh tiếp tục phát biểu. Cô ơi, cô ra xem bạn 4 từ tốn đi ạ. Bạn ấy mang đồ chơi đến lớp chơi đấy cô ạ. Bạn ấy còn để trên bàn chơi luôn đấy cô ạ. Tại sao em lại mang đồ chơi vào trong lớp? Phải không cô? Đây là chỉ là cái đồ xả stress của em thôi. Em vẫn đang làm bài mà, có ảnh hưởng gì đâu ạ. Cô nhắc nhở bạn 4 từ tốn nhá. Trong giờ học của cô không được để bất cứ thứ gì ngoài đồ dùng học tập và sách vở ở trên bàn. Em nghe thấy chưa? Em để cái này ở trên bàn không phải là đồ dùng học tập và cũng không phải sách vở thì là làm việc riêng. Lớp trưởng đâu? Ghi tên bạn 4 từ tốn vào trong sổ đầu bài cho cô. Cô sẽ tịch thu cái đồ này để đến buổi họp phụ huynh cô sẽ đưa cho phụ huynh của em. Chết chưa, ai bảo không cho tớ chơi. Tại cậu ấy. Đại nớ gì mà đại nớ, đồ cách lẻo. Ai bảo là đồ keyboard kẹt xỉ không cho người ta chơi cùng. Chào các bạn, mình là 4 từ tốn đây. Hôm nay mình sẽ sử dụng squishy để làm đồ dùng học tập nha. Đầu tiên mình sẽ sử dụng 2 cây bút chì và một chiếc donut squishy. Mình sẽ cắt một lỗ ở trên chiếc donut này và gắn bút chì vào bằng keo nến. Ở bước cho keo nến vào các bạn nhớ cẩn thận nha, bởi vì keo nến cực kỳ nóng đấy. Mình sẽ sử dụng thêm một chiếc squishy nữa, đó là chiếc squishy hình chú heo cực kỳ dễ thương. Sau khi keo nến đã khô này các bạn, mình đang chơi với squishy này đó. Tiếp theo mình sẽ sử dụng squishy để làm một cái gót bút chì. Mình đang dùng squishy hình giỏ cừu. Đầu tiên các bạn hãy cắt một cái hình giống với cái hình con bút chì nha, rồi sẽ gắn keo nến vào cái con bút chì và để vào thôi. Nếu chưa thấy nó khít thì các bạn hãy cho thêm keo nến vào. Tiếp theo mình sẽ sử dụng 2 chiếc squishy donut vui vẻ để trang trí cho cái tập vở này. Các bước làm thì y như những lần trước, nhưng mà với cái squishy này thì nếu mà các bạn không thấy keo nến dính vào squishy thì hãy cắt một ít lớp vỏ sơn bên ngoài, sau đó dính vào cái tập này chắc chắn sẽ thành công nhá. Cuối cùng mình sẽ sử dụng một chiếc squishy hình trái bắp để làm một chiếc bút. Đầu tiên mình sẽ cắt ở đỉnh cái trái bắp này, sau đó dùng chiếc kéo dùi vào bên trong cho đến. Tiếp đến mình sẽ cho bút và sẽ dùi dần như vừa nãy nha, cho đến khi mà đến được cái đầu bút. Wow, vậy là mình đã làm xong rồi này các cậu. Các đồ dùng trở nên rất là dễ thương khi được trang trí bởi squishy. Chiếc bút này khi viết thì cực kỳ êm tay nha. Chắn là bạn Xanh Lanh Chanh sẽ không thể mách cô giáo với tớ được rồi, ha ha ha. Cậu không viết bài đi, sao đọc hoài vậy? Lại mang đồ chơi ở trong lớp chơi tiếp. Chưa sợ à? Em thưa cô, em có ý kiến ạ. Bạn 4 từ tốn, bạn ấy lại tiếp tục mang đồ chơi đến lớp đấy ạ. Cô kiểm tra mà xem, em nhìn thấy tận mắt đấy cô ạ. 4 từ tốn, có đúng như là lời bạn Xanh Lanh Chanh vừa nói không?
Em đưa cái đồ đấy cho cô. Cái này là bút chì của em mà, cô bảo là chỉ được mang đồ dùng học tập, đây là đồ dùng học tập của em đấy chứ cô. Đây cô xem đi ạ. Đây đúng là bút chì mà. Thôi em cầm về đi. Vâng ạ. Sao lại là đồ dùng học tập được? Được đấy, sẽ mách lẻo bao giờ cô giáo phạt thì thôi. Học nhiều chán mệt quá. Trời, có cái gì chơi tốt nhỉ? Chán quá. Cơ hội của mình đến rồi. Em thưa cô về ý kiến. Em thưa cô, bạn Tốn từ Tốn, bạn ý đang chơi đồ chơi cô ạ. Lần này em chắc chắn đảm bảo đây là đồ chơi 100%. Cô xuống kiểm tra đi ạ. Cô ơi, có phải em chơi đồ chơi đâu ạ cô? Đây là cái ngọn bút chì của em mà. Đây chính là cái ngọn bút chì, để em gọt cho cô xem nhá. Đừng chơi đấy cô ơi. Em gọt cho cô xem. Đừng có tin bạn đi. Đây rõ là cái ngọn bút chì, là đồ dùng học tập của em mà. Đây em gọt đấy, bút chì em gọt này. Em gọt này cô. Đó, không phải đồ chơi đâu. Cô nhắc nhở bạn Xanh Lanh Chanh, trong giờ học em hãy chú ý đến bài học, không cần quá chú ý săm soi các bạn nhá. Cô có thể tự phát hiện ra được các em làm gì ở dưới đấy, ở đây cô biết hết, cô không nói thôi. Vâng ạ. Em biết rồi, em sẽ chú ý học. Xin lỗi cô ạ. Trời ơi, không có gì để xả stress cả. Buồn chân buồn tay quá. Trong một lúc mà đã phạt đống đồ chơi này. Mách cô, cậu không cho tớ chơi thì sẽ mách cô đấy. Cậu mách đi. Đây là vở của tớ, đây là bút của tớ nè, phải đồ chơi đâu. Cậu ơi gì, tớ làm mấy cái này đi. Tớ làm để tớ xả stress, để tớ cũng có đồ dùng học tập như thế. Thì rất là đơn giản thôi, sẽ chỉ cậu ngay, nhưng mà cậu phải bỏ cái tính mách lèo đi. Không phải hơi một tí là đã mách cô đâu nhá. Tớ hứa là tớ sẽ không mách lèo với cô giáo nữa. Bây giờ cậu dạy tớ cho làm mấy cái đồ dùng học tập này nhá. Ok. Anh nhìn tụi bạn đi sao nói